Việt Nam là đất nước có nền văn hóa lâu đời. Văn hóa Việt Nam là thành quả hàng nghìn năm lao động sáng tạo, đấu tranh kiên cường dựng nước và giữ nước của cộng đồng các dân tộc Việt Nam, là kết quả giao lưu và tiếp thu tinh hoa của nhiều nền văn minh thế giới để không ngừng hoàn thiện mình. Văn hóa Việt Nam đã hun đúc nên tâm hồn, khí phách, bản lĩnh Việt Nam, làm rạng rỡ lịch sử vẻ vang của dân tộc. Và sự kiện góp phần làm nên những trang sử vàng ấy là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ hào hùng, tiếng tăm lừng lẫy khắp năm châu. Trong cuộc chiến tranh ở Đông Dương vào những năm 1950-1954, Pháp liên tiếp bị thất bại, đặc biệt là ở Việt Nam. Pháp phải nhờ vào sự viện trợ của Mỹ. Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có đóng góp quan trọng trong việc tham gia chỉ đạo, tổ chức tiến hành chiến tranh nhân dân bằng sức mạnh tổng hợp của đất nước, thực hiện chiến tranh toàn dân, toàn diện. Với chiến thắng ở Điện Biên Phủ, không ai có thể quên được một quyết định có tính lịch sử của Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Với tư duy của một nhà quân sự lớn, mặc dù các đơn vị đều sẵn sàng tiến công vì mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng, nhưng Đại tướng Võ Nguyên Giáp, với cái nhìn và nhận định của một nhà quân sự lỗi lạc tài ba, đã quyết định hoãn trận đánh để thay đổi phương châm tác chiến từ đánh nhanh thắng nhanh chuyển qua đánh chắc tiến chắc. Bằng sức mạnh tổng hợp và lối đánh du kích của chiến tranh nhân dân Việt Nam được hun đúc qua 4.000 năm dựng nước và giữ nước. Vì chiến dịch Điện Biên Phủ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng với chúng ta, nên Trung ương Đảng, Chính phủ, Hội đồng cung cấp mặt trận, Đảng ủy, Bộ Chỉ huy mặt trận đã huy động tổ chức chỉ huy quân ta ngày đêm bạt rừng, xẻ núi. Một trong những lực lượng quan trọng phục vụ hậu cần cho chiến dịch là đội xe hợp thồ trên 2 vạn người, với năng suất tải mỗi xe chở được 200 đến 300 kg, kỷ lục lên đến 352 kg. Xe đạp được cải tiến có thể thồ cao gấp 10 lần so với dân công đánh bộ, đồng thời giảm được mức tiêu hao gạo dọc đường do người chuyên chở. Ngoài ra, xe thồ có thể hoạt động trên những tuyến đường mà xe ô tô không thể di chuyển được. Đây chính là thành quả, cũng là một minh chứng cho cách đánh thông minh, sáng tạo của người Việt Nam ta. Ngoài ra, hơn 260.000 dân công hỏa tuyến và thanh niên xung phong đã ngày đêm vừa làm đường, vừa vận chuyển vũ khí, đạn dược, lương thực, thực phẩm dưới làn bom, mưa đạn của địch để đáp ứng yêu cầu của mặt trận. Đó thực sự là những thử thách khốc liệt mà đồng bào ta đã vượt qua. Hơn thế nữa, riêng việc kéo pháo cũng đã đủ trở thành huyền thoại và đi vào lịch sử, bởi mỗi khẩu pháo 105mm nặng 2,5 tấn được kéo bằng xe ô tô loại 2, loại 3. Vậy mà, bằng sức người, sức cơ bắp, bộ đội ta đã kéo pháo qua những quả núi cao, đèo dốc hiểm, mưa bom, bão đạn của địch. Trong lịch sử chiến tranh thế giới, chưa nước nào làm được như vậy như là nước Việt Nam chúng ta. Đây là một điều rất đáng tự hào của người Việt Nam, của dân tộc Việt Nam, của đất nước Việt Nam. Từ 13 tháng 3 đến 17 tháng 3 năm 1954, ta tiêu diệt phân khu phía Bắc của Pháp. Lực lượng tiêu diệt các cứ điểm Him Lam, Đồi Độc Lập và trung tâm đề kháng Bản Kéo. Ta đã tiêu diệt gọn cứ điểm Him Lam và Độc Lập, bức hàng cứ điểm Bản Kéo, phá vỡ cửa ngõ phía Bắc của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ. Tư lệnh pháo binh của địch ở Điện Biên Phủ bất lực trước pháo binh của ta đã dùng lựu đạn tự sát. Từ ngày 30 tháng 3 đến 30 tháng 4, ta tiến đánh phân khu trung tâm, điểm cao quan trọng phía đông, vây
tập đoàn. Giai đoạn này, chúng ta tiến đánh tại các cao điểm C1, D1, cao điểm E và nã xuống là đồi A1. Đây là đợt tấn công dai dẳng dài ngày nhất, giai đoạn gay go, quyết liệt, giằng co nhất. Có những lúc ta và địch giành nhau từng tấc đất, từng đoạn giao thông hào, đặc biệt là đồi C1, ta và địch giằng co nhau tới 20 ngày, đồi A1 giằng co tới 30 ngày. Sau đợt tấn công thứ hai, khu trung tâm Điện Biên Phủ đã nằm trong tầm bắn các loại súng của ta. Quân địch bị tổn thất nặng nề, rơi vào tình trạng bị động, mất tinh thần cao độ. Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 5 năm 1954, mở đầu kế hoạch đợt 3 là tiếp tục hoàn thành nốt những nhiệm vụ đã đề ra cho đợt 2, tiêu diệt hoàn toàn hai cao điểm A1 và C1, đồng thời đánh chiếm thêm một số cứ điểm ở phía Tây và phía Đông, thu hẹp thêm nửa phạm vi chiếm đóng của quân Pháp, chuẩn bị cho tổng công kích. Sau 55 ngày đêm chiến đấu dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, quân và dân ta đã đập tan toàn bộ tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, tiêu diệt và bắt sống 16.200 tên, bắn rơi 62 máy bay, thu 64 ô tô và toàn bộ vũ khí, đạn dược, quân trang quân dụng của địch. Chiến dịch Điện Biên Phủ vỡ òa trong niềm vui chiến thắng. Chiều ngày 7 tháng 5 năm 1954, cờ quyết chiến quyết thắng của ta tung bay trên nóc hầm của tướng de Castries, chấm dứt 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược. Bên cạnh chiến thắng vẻ vang ấy, chúng ta không thể không nhớ tới những thiệt hại về phía quân đội nhân dân Việt Nam, mà theo hồ sơ quân y của Việt Nam là 4.020 người chết, 9.691 người bị thương và 792 người mất tích. Điện Biên Phủ là chiến thắng vĩ đại nhất trong lịch sử đấu tranh chống thực dân Pháp của nước ta, ráng đòn chí mạng vào ý chí xâm lược của bọn thực dân đế quốc, mở ra một bước ngoặt mới, làm thay đổi hoàn toàn cục diện chiến tranh ở Đông Dương, gián tiếp hỗ trợ cho thắng lợi về mặt chính trị, đó là ký kết Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương. Hơn thế nữa, chiến thắng Điện Biên Phủ đã kết thúc thắng lợi 9 năm kháng chiến chống thực dân Pháp của dân tộc ta. Ngoài ra, đối với thế giới, chiến thắng Điện Biên Phủ mang một tầm vóc thời đại, góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ của nhân loại, cổ vũ tinh thần của các nước thuộc địa ở châu Á, Phi, Mỹ Latin đứng lên đấu tranh tự giải phóng và thoát khỏi ách xâm lược của chủ nghĩa thực dân đế quốc.